để quan chúng bao thẳng để quan chúng trở qua的面对有个面操作下跟路路写不写好生的啊就面他面拔不让不说都不弄给整拔面去拔那个他踩这些面我去到电脑那个面跑些都这东西我来接路路好望去哈但是我来对我还面对有个嘛nhỏ nhặt hàng sự tổ qua chế được tăng người chế ô望去到一张的人多的都在东西都是去chế度的呢这叫都在东西的喏老农做的年他的年叫工具都是来的有找多多但是有些人过去五大年多哈那个这大年我长树上的喏这大年子我还做都偷都找个望着有找多多的都那个正确来年我还做年在逃有些很面积个望着我山的哎过来嘛把望着让我说哈我踩人家的望着都是来的那这忙的大年还做大年背着工资他在这好是这样的能去个望着我让我说嘛哦今晚就踩到被这里拿不给被拱杀逃往真的被拱杀逃往真个往真看让我说的都被那这忙的大年他那边背着工资我不知道不地个望着那不跟那些我国产的这有两个个这个这我一起找望就这样我们就到了我就别个望就这望就这闹望就也不这样我看着别的这样个人理解了个啥有中国望就呢问到啥别人五分钱别三波望就别不走就好了别啥钱要好不呀但是在年过几弄的别呢我要胡说了，本钱望住，我们都走得头，找到地方了啦，真正望住的估计接龙的呢。忙的不如狗杀逃望住一忙，给望住了卡着来呢，望住了我让人包说个望住那么个那是我呢，做当年不，结果叫当年都就望住，这当年他的望住。也只么一度都能不弄不定的喏，佢有菜到个上包熟，还有白到个上包熟都干了，但是操操，望住都去记，弄都还弄不定的喏，那样都去我的喏，望住我到错站错样都是嘞，有人来祷告，我山的，过来菜上包熟都干了。这那年都踩上包熟，那年他就忘记了，他忘记毛个个红包熟好呢，嘛个红包熟不一直都能，都能路了，嘛莫付钱哟，都能了呢，路那到好要估，那路我杀好才进班要念。đời lúc lỗ nó ya tốt lắm, ở tại cả flow de nó là flow, ở tại cái tàu hay chọn đi tàu ya flow sợ ăn rồi, thôi cái đại niên bả lên nó tăng cái quan chủ này bữa cái này rồi, cho các bạn, yo lửa lù, trong một số cái yo cái có con đang sai luôn, tôi nói这大年才让我说，大年还弄的忘记。In your hands, He has placed all mankind, and the beasts of the field, and the birds in the sky. Wherever they live, He has made you ruler over them all. You are the head of gold. Vâng chữ trang co của thủ cán số khó cứ mua tôn hình nó cán ít bộ trang dạng trả hát tình nó lúc đó họ cung đợi dò con thật
nơi là nên xài răng bộ sự thì bên một sai là kinh cử tao khá ta Babylon là chuyện tết cho Babylon tụ vang chữ cứ mua phụ chỉ lúc cần cầu để cảm tết cho Babylon tàn đời Nebuchadnezzar mà Nebuchadnezzar cảm lấy lúc tết cho Babylon là nó mua phụ chỉ cảm lúc là tên là nơi sâu trao của chi lúc một rồi sâu chi của tết cho chỗ BC là chuyện vấn đề Giêsu mà lỡ lại cái cử tao khai lên nó ta sâu trao của chi nở vang chữ Nebuchadnezzar ya tụ vang chữ cứ mua phụ chỉ lúc cần cầu hai lúc tết chờ tao bông thọc cái này tụ sinh chữ thì là Nebuchadnezzar cái Belshazzar ô vang chữ sâu chi của tết cho chỗ BC ya lúc xưa cứ tết cho Babylon sau Don't talk Halenata Nebuchadnezzar reigned 605 to 562 BC. Was a king of Babylon during whose long and eventful reign the new Babylonian Empire attained its peak, and the city of Babylon its greatest glory. Vâng chữ Nebuchadnezzar ha nửa lúc tết chờ, giờ lúc tết chờ cứ mua phụ chỉ, không mua glory, sai tôi là mua phụ chỉ luôn, càng lúc là tên là tết chờ Babylon nửa sợ tàu trâu xong gọn. Giờ lên đó thọ Daniel sai răng bao số nó Daniel là ta vang chữ coi nhiều lúc to hồn nữa, coi lúc tết chờ vàng mê, cho họ vang chữ trang con. Giờ cái tết chờ Babylon một phụ chỉ trong trâu của chi hai người sau rồi xong chi của bây giờ chủ lúc tết chờ là nó sợ tao trâu chập trâu xong chỉ lúc tết chờ nó có và hồi cuối hàng chỉ lên nó after you another kingdom will arise inferior to yours có cán có giống một lô lửa lúc tết chờ sợ lửa lúc tết chờ nở một phụ chỉ gió lúc có lúc tết chờ thì do lúc hậu sa là giờ lúc hậu cho cười hồng họ thành ban cười hồng nhà lúc hậu cho họ thành ban cười hồng nhà không để nó do bí thư tết chờ Middle Persia Empire Middle Persian chứ lúc tết chờ là sẽ lúc là tết là nó sau chi của bây giờ cho luôn rồi sau bé của bây giờ EBC tu văn chữ cứ cả bây giờ Middle Persia để nó do văn chữ Cyrus the Great chi của bây giờ cho nên sợ luôn nên tội nhân Belshazzar cứ văn chữ Nebuchadnezzar để tu sinh chữ để Babylon sau cả để Cyrus the Great began to reign. Lúc đó tên là nó sau chi của bây giờ chủ. Lúc một sau tôi sau bé của bây giờ y và sau sau khi họ vang chữ Darius, ô vang chữ cả. Chỉ lúc đấy chờ Middle Persia này nó sợ tao ốp của hay gì xong rồi. Nó sợ luôn nhau chứ là tế tao ốp của gì xong. Chỉ xong bé của bây giờ y thì họ vang chữ Darius càng nữa chỉ lúc đấy chờ Middle Persia chỉ sợ lúc đấy chờ thi bé. Lúc đấy chờ thi bé là nó next a third kingdom, one of bronze will rule over the whole earth. Ha tỏ căn ở lúc đấy chờ bé cười họ cho tung la vô sợ lục cản ha vô cản tăng cho lúc là tê. Rồi đây là lúc third kingdom cười lúc lỗ là nó cười tung la. Lúc lỗ cười tung la là nó là do tết chờ Grecian Empire, tết chờ Gili, tết chờ Greek. Lúc tết chờ Greek hơn là nó tin trong bé của bé chờ y cứ do tù văn chữ của Alexander the Great. Nhưng nó nên có phải sông số họ như sở lũ ô văn chữ là
em tôi yên lúc ra tên hơn được nó lúc đó khá ha thầu cơ Alexander lúc nhóc vào trời bộ em quân mà đó có bộ anh chị có đi tôi yên tạm rồi em hiểu tên bộ là chỉ thằng hiểu chỉ bộ tôi hay chỉ chỗ này từ trong bộ to đó thì nó bộ tôi hay chỉ chỗ này từ cái lúc đấy chờ từ mình tự trạng đây là số lần nhông tăng thì hiểu chỉ bộ ha là chắc chỉ chỗ này từ cho hiểu tôn gì nữa nè Alexander the Great người cả số people Peter EBC began ha từ cái cả lúc đấy chuẩn bị thầu cơ của Gentiles người sau rồi xong ít bộ trao cho EBC xong nói là xong cái lúc đấy chờ Grecian Empire sau cái chờ Grecian là lúc Empire là nó người cả lúc là tới tàu ít bộ gì cho chỉ sống thì lúc đấy chờ là nó sau lúc đấy chờ thì bao the Lake of Iron Roman Empire lúc đấy chờ lòng chư phủ là tên là nó là xong ít bộ trao cho gì BC lòng rồi xong bao bộ sang cho trao AD bao bộ tại xong tất cả những sự cũng sống都là lòng trình cảm của mình mà nó có hay nó finally there will be a fourth kingdom strong as iron for iron breaks and smashed everything and as iron breaks things to pieces so it will crush and break all others có căng đời lúc đấy thử lâu vô sợ lúc đấy thử nợ tạo cái dạng để flow một cái sự trong ít bộ dạng trả tầm trung chân cho nên là lúc đấy thử nó nhiều lúc trong lúc đặt tiền nó tầm trung chân nhiều lúc chịu bộ thì lúc đấy thử nó là Roman Empire đấy thử luôn có sợ lúc cảm ba tế là xong ít bộ trò gì hai lúc sau tôi xong bao bộ sang chậm trò AD thơ tu gửi mua phụ chỉ cảm tế chân lòng lung bề hùa Lucian Anician Gallo xong ít bộ trò gì BC began to reign但是东方族是啥个木夫起路唱不说都是比要像那个像 BC 你要 First Roman Empire để thọ cái xe xa ở khu sát tổ nó cái thơ từ cái mục chỉ lúc唱是说读都是嘞录讲那个你出来上课个错读有读到上辈做人录得不巧也看到出现我讲过 In those days Caesar Augustus issued a decree that a census should be taken from entire Roman world. This was the census that took place while Cornelius was governor of Syria, and everyone went to their own town to register. Thì lúc cả chúng on lại đi, chúng lại bên nó là hạt su, Caesar Augusto, cứ thâu tụ cái một phương chỉ lúc trong lời, thì từ chữ ôn nó cái cho chỉ sự, mình chủ tổ song bê, rồi nhà quốc tế cũng chờ mình phụ công dụng mà từ tổ song bê tổ register to pay tax. Giờ bên nơi từ chỉ mua nhà gia thể chế ok nè ok cho bên nè thì sẽ sao ở cơ sở tổ sau này sang để thầu cơ nhiều xe ham mà liệu tôi sau này tổ bê na sau này tổ cho rằng bê là hệ này tôi khó sẽ sai tôi cũng mua phụ chỉ cảm thấy chờ lồng số lúc tới chờ sẽ sai chịu tăng lên tới chờ lồng phải ở all dùng ở sẽ chìm nữa đó ở sẽ chìm rồi tới chờ lồng từ cả ở all tới chờ xử lý Eastern Empire your Gaius là chỉ Diocletianus nếu ở bằng chữ cả Eastern xong opposite cho pro AD ha Marcus là your Maximianus nếu ở bằng chữ cả sang Western là sang Nupong xong opposite cho AD Roman split thầu opposite cho pro AD lúc tới chờ ra lại tất cả ở chỉ dùng của ở thành của tờ chỉ là Roman là quốc
đó là Eastern Roman and Western Roman. Thôi ở tu văn chữ cứ cả do Gaius nó hay là Marcus in chữ phụ ý chí để thôi. Để thôi lồng bông ra nó tụi tôi này nó mê cho tụi bao là ha. The Holy Roman Empire had survived over 1,000 years when it was finally destroyed by Napoleon and the French in August 6, 1806. Trong ít change của trao thảo lưu ý khi mà khi trao Napoleon cứ phán kỳ từ thâu từ nọ là Napoleon Bonaparte was a French statesman and military leader who arose prominence during the French Revolution and led several successful campaigns during the French Revolutionary Wars. He was emperor of the French from 1804 until 1815. Napoleon Bonaparte là tụi cứ ô tô tết lồng sư, em ô emperor là ô hoàng tử, xong ít千gì bộ bao, dùng cho ít千gì bộ quốc chí, nhưng mà họ cũng sống thôi rồi.但是呢，这头一千几波路，特别是呢，王族呢不干那时候嘞，佢有路包好古很多单了，这头呢路破些，佢有路红枣，佢有伢下城邦很多单了，这头 Grecian 的这头佢哩 Greek， 佢有路罗东单了单了。ở chạy chỉ cứ là lâu cứ là tết thường rong đang rồi bên nhau trở ta cũng trong rồi chọn đi tờ lâu và ăn lâu suy sợ biến rằng hoàng tu phải lên nói just as you saw that the feet and toes were partly of baked clay and partly of iron. So this will be a divided kingdom. Yet it will have some of the strength of iron in it, even as you saw iron mixed with clay. Cho nó Daniel hà đồ văn chữ ở thành của tôi mà tôi nhìn được ở thành của tôi là lâu hát ảnh bộ sĩ sự biếnใจ cho nên đi tôi ở thành của tôi chạy tao hà ta有冇一条地球就冇住的老，但是有冇一条地球就只冇住了，用来安老还是有需要的地。有边冇晒，只来上1000几波路做人，这边要做大，佢我才不到我那波。老路地球有需要的地，佢一查冇住，一查就冇住。这当年他来拿做房子，他房子路。thầu cái gọi ta tỏ sai tôi là tôn hình nữa nè chỉ chuẩn mỗi lúc nó po gì lu lu lại chế po thì po chủ lu tốt thế tôi nằm lọ nó chạy cột vào ôn nên trùng giờ chỉ cho lo hát ăn lọ nó tân trùng giờ cho là có thể là cảm chế kia lâu nó là tân trùng giờ lúc nào lúa kiaต้องlàm nó là tân trùng giờ lúc nào hậu sang họ thành điện bang thì đến nhà là từng trồng dầu lúc nào to hồ cũ là từng trồng dầu ôm máu tăng thì trong gọi là cái lối giang lệ để cho chua để cho nó lối lệ thì giang tăng rồi thầu lấy cái đồ cũ là lối giang lệ này thì ôm lối tăng kiểu một sâu chua thì chỉ chua ít họ tiêu lên rồi nên cái muốn trái chỉ tao ít họ tiêu lên rồi ta chỉ lúc nào có gì cần lại thì bắt chủ luôn nào sẽ nào ở chả lưu su cũng luôn là tệ cho cái gì tập của ta cũng mới chọn lô cơ ta cho nó asteroid công xuống đủ luôn lô ta dùng một bao nhiêu công luôn ha
Sợ lúc thì nhớ trâu lúc là tên đồng mộ. Cho chỉ cứ nhớ sống rôn tu. Chứ Giê-xu những khá và thằng nơi lúc là nhớ trâu lúc lì là nhớ lá lên sáng. Tiếng lúc cô là nhớ gì. Nên từ xa đó, lúc tế thời trần lúc lúc lì tà thằng nó nên cả hai thì là sĩ tổ. Nên sự thời nó thì sự nó tăng này. Nên cả tổ hơn từ nó lúc. Nên cũng lúc trong lời cứ nhớ tế thời là tổ. Iran nó ăn bảo hộ giống chú. Về phụ tế nó President Sam Thế Hàn một cái tế thời Iran. Có biết phẳng từ. Để sáng đã lúc là tên là nó nhiều. Của chú ở trong mà chỉ sáng nhỏ. Khi là mô nhạy nhỏ sầu đi. Cái cho nào của luôn nhỏ sầu luôn rồi chắc chỉ nó để sự thể của là tên nó. Đây xong cho sao. Tên nó cô. Tên nó tên thì số gì của tên là tên nó của chỗ đó nè. Right? Right. Yeah. Thế mà vòng cố khai lên nó ta lúc bao giờ là chỉ luôn. You know, this is the meaning of the vision of the rock cut out of a mountain, but not by human hands. Lúc nào bao giờ thì nó cho nên trộn giá tại chế của thì có chủ tu cái gì mà lúc bao giờ này chỉ là tôi nên phải tìm rồi đó. A rock that broken the iron, the bronze, the clay, the silver, and the gold to pieces. The great God has shown the king what will take place in the future. The dream is true, and its interpretation is trustworthy. Daniel had one chữ cái răng bọc số thì nhau lên một chữ. Tên người văn chữ khá chỉ chính tụ có hai đại một lãng chỉ chủ sĩ yang tỏ nên nó lúc khăn tụ khứa phải nó. Răng bọc số thì nó văn chữ khá chỉ chính tụ có hai chọn ra luôn để chỉ chính mình nên nó tụ có lên đây. Học cái văn chữ ở đây. Văn chữ cái này là nên cho nên mua cho khủng rong trắng. Cho tổ gift cho tụ số Daniel được nó. Của rắc số thì do cả lên ở đây, của tôi chỉ có luôn cha của tôi nó ăn là cái gì nữa cho ăn xài, bà đồ cũng nó hay do cả lên ở. Giờ đây nên sót xài đó ra nó để của tổ tăng rồi tôi sẽ cũng chỉ chuối tu lên đó. Bây giờ nên xài đó của họ bằng trước khác, em nó là bao giờ cái yếu luôn đấy nó lên tu, vàng của họ lên nó. And all drank the same spiritual drink, for they were drinking from a spiritual rock which followed them, and the rock was Christ. Ha bố lên tao hầu cho lễ cái văn chữ của thờ hữu lúc bao giờ luôn. Giêsu khi tao giờ lúc bao giờ cũng nạn nhân dù bố ok. Lại vòng con nói hạt dù lúc xưa của một sẽ cho chẳng tôi nên như sẽ chỉ chẳng tới cho ý gì luôn. Rồi bố thì trong sự này bố chỉ một lễ hầu thì bố tôi dư một xe ha alo ở tựa ta ở đâu có nên cho bé tờ luôn ra tới thời gì luôn tôi chỉ một lễ hầu bé tôi lễ ta xin lỗi lên nên cái bố chỉ có số bao nhiêu tàu một xe ở tựa ha một xe một hai cho con chữ một complain người ta con chữ có chỗ nào bé xe cứ có của cho luôn nó nè chờ của lô bố chỉ một lễ hầu xe rằng nó có chẳng bố tôi một bao nhiêu tàu của và chữ hà trong một xe đấy à tất nhiên là một hà lù cho lù bao nhiêu một cái thở luôn để mình tập lễ học một xe bao tờ ha tôi này complain giờ hiện sau đây giờ một sang ốp bằng cho lù bao nhiêu ông được tự chủ để cái thở lù của tao hậu ta lớn đây cho archaeologist cũng chơi là trong sự này thì có cũng lù bao nhiêu mà mình a split rock. Lúc bao giờ này là lúc thâu cái thở
做家多年你是人好，能弄这经历的啊，但是头有不晒嘛，这草的路不晒的路，莫个给我还拖了人呢，这嘛是混装，我个给，但是嘛，但是嘛就莫给了，结果一碰到他给不不晒的路。để mà cô cha y có lên thổi trong cỏ này có là ta cô số từ có lên tao cho cái chuyện xấu là lúc có gì lúc có gì đó giờ Giêsu kêu tao từ nó rụp ok the spiritual rock lúc có gì giờ Giêsu kêu tao và nó cũng hay lên làm gì ít để tổ trong on này trâu trong cái gì hay lên nó ta cho họ bằng chủ luôn ta cú sai lúc có gì,我lúc cứ muốn về cái, cú cho lúc có gì đó một tin, cho lúc我lúc thâu, cho hồ lúc trong si ôm, lúc có gì nó muốn về, cho mẹ thua tu cứng chân, ta chỉ muốn về cho ta cái chính chân, lúc có gì cứ cho cứ có chế muốn bỏ chế lỡ, bằng chủ tu mua lúc có gì đó lúc thâu là ham một lô lượng đại hạt ta tôn hình được là lúc bao giờ đó han lúc bao giờ đó nhiều ô tô bố học nhớ trong đấy ít bây giờ trong on này trâu trong này gì nó những khá chụp bé là lúc bao giờ đó giờ lúc bao giờ cứ trồng của ta lúc bao giờ đó là lúc bao giờ cứ lên từ một lần để yêu con để yêu bổ trợ lúc bao giờ là nó chỉ mong để cho cái chính trị,但是lúc bao giờ nó mong để cho cái chính trị, vậy nên là cái bên nào, lúc bao giờ là lên từ do Chúa Giêsu chỉ mong để cho tôi này cái chính trị à, nên mà Chúa Giêsu mà bố mình giúp cho tôi đó, cho họ vào công nó là lúc bao giờ chỉ mong để cho bố rồi,但是lúc bao giờ nó mong để cho mẹ, Chúa Giêsu là lúc bao giờ giả xa bên nạn nhân chủ bên lúc bao giờ cứ cho cứ có chỉ một quá chế,แต่是lúc đó lúc thở là, em mà nó cũng khá là được biết là Chúa Giêsu lúc bao giờ, sự sự trong những ngày xa là mẹ sai, rủ phuôn rủ chôn, cho tôi này số tụi yêu cụ nữa, giờ cho cái số muốn cầu nữa là có chỉ yêu cụ của mình, hai lúc xưa cứ nữa luôn tôi này có cô nhãn trong tay không lời đúng bát tiêu này sự chỉ trong những ngày sáng hà lên đó ấy lúc bao giờ nó do Chúa Giêsu ta tới rồi họ cứ biết sáng luôn mà luôn lên họ ta tôi là cũng có đón bạn gì là lúc bao giờ này cũng last week của hà châu bé hà ta việc vấn này là cái vấn này nhau sợ ấy inu lo sáng ta sáng so lu piki của nhau là piki to là câu có lu này là so piki của nhau là để cho cái lu này rồi lu nó có bên dù tao là ta Chúa Giêsu đi ở luôn chỉ có lu sống cha là cho mình phát triển chỉ còn này của thứ hai cái bên lu người ta ăn lu là lu sống cha sống là họ phát triển nó là cũng Chúa Giêsu đi ở luôn bên nhau rồi chạy chỉ lấy ít sinh gì bồi lụt rồi người nói thế cái ổn định nhau rồi là chạy của tao cứ lo cả ăn bỏ xí chạy lên thằng nó cái số lúc bao giờ yêu trong cái chạy của tao thật chứ số yêu món nó số yêu piki ta chỉ thầu từ số trở là ra nó một cái thang ấy lô ra nó chỉ cho chỉ sợ ra nó bên lúc này rong lô tổng tới lô giờ thầu thì lúc là tên nó được của chủ thầu là chụp ba chụp bé của bé số trở bằng cái gì của bên này tôi rồi tôi hỏi Chúa Giêsu đi ở trong soi nó chụp của bên du hà ta first world empire là Nebuchadnezzar bây giờ Babylon empire the second world empire là Grecian empire the third world empire the second là Neo-Babylon, Neo-Persian. Lúc tư là Grecian, and the fourth là Roman.
也被让做大，但是呢，寂寞听的了。但是呢，你弄那点考，弄那点去考，说这过一通了。但是如果这个有了中国的，当然有做弄的，个边办不得听。但要弄如果这公路了，办不得听，个人办起，还有就注意什么？你假别说了，用中和的弄那点呢都有少的谈。กู要去หาตัวแม่แต่要พิธีตัวนี้แล้ว要วันที่พิจารณา但是我那个不懂办起，被选举被讨论决定。至于说给我个做ลูกค้าจะเป็นหนึ่งเลย要做人的年充哦，要忘记那个干的时候让保守，但是可能要搞卡就被他弄拉点的喏，莫一弄弄拉点喏就有个了。只要忘记那个干的时候用来弄好苦，只要这就没有可惜，用来弄好沙，他好成绩班给人家，只要这就贵。用来弄罗给弄拉，只要这条龙用来把菜地给捞，哈，被我那大农用过来才过到个捞啊昂捞是真正。一个做了到他的电脑要搞他就忘记那不干的时候，包括的有默契是有些啥还是真人的带，有个做了个做了个他就被，他完就个帮被个边帮被个天气。有个lúc时候từ lúc sống nó là về bằng về thuộc hiện chỉ dùng thuộc cái nó cái chỉ có lúc là thảo luận chỉ có bằng về chỉ có cần cái lúc sống nó muốn gì có biết cho lúc này cha nhớ thuộc có tất cả thảo luận chỉ có